Why we pray every morning, Tashi prayer. So when we pray Tashi prayer, so which is that can everything make rest of the year, rest of the day, everything smooth, all the success. So that is we pray, Tashi pray. Okay. So now you can practice White and Jambhala mantra. Dạ, thưa các hội, thầy nói là khi mình tụng bài cầu nguyện 8 đến tiết tượng mỗi sáng thì sẽ làm cho mỗi ngày của mình, mỗi ngày, mỗi tháng của mỗi năm qua đều thành tựu, có những cái sự thành công. Và bây giờ thì mình trì chú quay Jambhala và thực hành. During this time, you can visualization and front generator. So Guru Rinpoche, Taman Sambhava, and White and Jambhala inseparable visualization. Forehead, let us syllable Om, and throat, let us syllable red R, and the little bit under the heart, let us syllable blue Hong. Dạ, mình quán tưởng thân tiền khởi là Đức Guru Rinpoche bất nhị với lại Đức Bạch Thần Tài qua Jambhala, ở trên ở điểm giữa hai chạm mày là cái phần trán của ngài thì có chữ Om màu trắng ở cổ, chữ A màu đỏ và phía dưới tim một chút có chữ Hu màu xanh. So you can imagine Guru Rinpoche and the White and Jambhala. So white and a little bit red color and body. So this body like unwatchable. Like for example, when morning you can see sunrise reflections very, very strong. So that kind of light reflecting from Guru Rinpoche and the Jambhala and Sefton. Mình quán tưởng Đức Guru Rinpoche và Đức Bạch Thần Tài màu trắng và đỏ một chút, màu nó trong suốt và phản chiếu, giống như là mình thấy cái màu của giống như là bình minh hay hoàng hôn gì. Tập trung. So now White and Jambhala center of the heart, 1,000 petals of lotus and a flat moon disc, letter syllable white shirt. Đức Bạch Thần Tài ở ngay tim, trên tim có đài sen ngàn cánh và có chữ Lương Tự Sơ màu trắng. So after that, surrounded by letter syllable and start front, anti-clockwise from here. Om Pe Ma Tro Da Arya Jambhala Randa Hong Pe. That way you can imagine. Và ở bao quanh cái Linh Tự Sơ, bắt đầu từ đằng trước của Linh Tự Sơ theo chiều ngược chiều kim đồng hồ, thì mình có thể sắp đặt Om Be Matro Daya Jambhala Ridaya Hong Pe, cái vòng chiếu mình sắp như vậy. Or if that's difficult to you can visualization
Jambhala is also inseparable with our Lokateshwara. Jenese, letter syllable, letter she. You can visualization Om, Ma, Ne, Pe, Me, Hong. Visualization also same. Nếu như khó thì mình có thể quán tưởng là Đức Bạch Thần Tài bất nhị với lại Đức Quán Thế Âm, và mình có thể quán Om Mani Padme Hum, 6 cái linh tự giống như vậy ạ. So then, after that, you can imagine in the front, you're generating all the Amitayas and the long life Buddhas and all the Bodhisattvas. You can imagine visualization and the crown, Jambhala and the Drupju Sambhava, crown all that. Like you can imagine lineage tree. Top of the front generating, crown of the head, like visualization, like lineage tree, like all the Buddhas and the Bodhisattvas, particularly long life Buddha. Ở trước thân tiền khởi mình quán tưởng tất cả tập hội chư Phật Bồ Tát và đặc biệt là cây quy y của chư tổ trong truyền thừa. So after that mantra is turning on Bemoto the Ayan Jambhala Randayam clockwise, so you can imagine this light into the 10 directions offering to Buddhas and Bodhisattvas. Và sau đó một chú Om Dechen sẽ quay theo chiều kim đồng hồ tỏa ánh sáng đến 10 phương chư Phật và Bồ Tát. Offering to all the Buddhas and the Bodhisattvas, they are really rejoice whatever we offering. They accept and earning actual and imagine true accumulation merit. After all the Buddhas, Bodhisattvas dissolve into the light return back to in the front generator and the sub-generator. Và ánh sáng đó cúng tất cả những cái phẩm cúng lên chư Phật và Bồ Tát 10 phương. Sau khi các ngài nhận cúng phẩm thì các ngài rất là hoan hỷ ban gia trì được một cúng phẩm, và chúng ta nhận được 2 thành tựu thế gian và xuất gian. Rồi các ngài rồi cái ánh sáng đó quay ngược trở lại và tan hòa vào thân tiền khởi. Again, mantra, light, radio light into the 6 realms. Air realms, hungry ghost realms, animal realms, human realms, jealousy god realms, and the god realm. All the 6 realms, sentient beings, complete pacified, all the past, present, future, negative karma result. Ánh sáng này chiếu xuống vùng khắp 6 cõi luân hồi tịnh hóa nghiệp của các nghiệp ác chướng của tất cả chúng sanh. Và 6 cõi luân hồi là trời, Atula, địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Especially during that time, so you can imagine whoever may have like hunger and thirsty, starvation, all those kinds of situations. So man that can pacify and turn into prosperity and longevity. Đặc biệt là với những chúng sanh mà bị khổ nạn do đói khát, tất cả những nạn đói khát này được tịnh hóa và chúng sanh này được nhận được cái sự sung túc và trường thọ. After that, this upsize all the phenomena, this essence of all the qualities like long life and prosperity and all the fortune things. So dissolve into the light return back to dissolve into the sub-generating Drupju and the front generating and the Jambhala dissolve into there. So now you can visualization receiving we are full of the longevity and prosperities. So when we recitation mantra, visualization, light coming back, so outside universal, inside all the sentient beings, whoever have all the prosperity, longevity, all the good element or ornament, then coming back to dissolve into the sub-generating Drupju and round-generating Jambhala, dissolve into that. Ánh sáng của hình chú này tỏa sáng đến toàn bộ vũ trụ bên ngoài và tất cả chúng sinh bên trong, tất cả trở thành hiện thân của Drupju
tan vào trong thân tiền khởi phía trước mặt và trong thân tự khởi. So when we receiving that blessings, you can thinking now we are turning into possibility and the longevity, particularly undestructible longevities. We are turning them receiving extraordinary siddhi and ordinary siddhi together. Khi nhận được sự gia trì này thì đặc biệt tan vào thân tự khởi và trường khởi thì chúng ta nhận được cái sự thịnh vượng trường thọ, nhận được hai thành tựu xuất thế gian và thành tựu thế gian. Especially during that time when you recitation mantra, whatever you having wish, so complete wish fulfilled, you can think it. Đặc biệt là khi trì chú, tất cả chúng ta có gợi những cái mong muốn gì thì tất cả những mong muốn đó đều được thành tựu. So then upsize all the phenomena, always you can focus on during the practice or not practice. So Guru Rinpoche and Jambhala and Segar Pure Land, inside all our Dhamma brothers and sisters. So not just ordinary form. So you can visualization again Guru Rinpoche and Jambhala and Segar form, subgenerated. Whatever you can hear signed, good or bad, so everything inseparable with that mantra. Which ones you family, you can always focus on. And the main during the between the session or during the prayer time, you can always we can using this theory object extremely important when we practice. When we apply in our life this theory object, so then we know making things because everything really pure, nothing is impure. Bất kể là khi chúng ta hành trì giữ tâm tư và không hành trì thì hãy tưởng tượng tất cả vũ trụ bên ngoài, vũ trụ bên ngoài đều là tịnh thổ của đức Thần Tài cùng với lại vua Rinpoche Thúc Nhị, tất cả chúng sanh tú bên trong đều là hiện thân của ngài và tất cả những thanh mình nghe được dù là tốt hay là xấu đều là minh chứng của ngài. Nếu mà chúng ta có thể luôn tập trung để mà hành trì, để mà quán tưởng như vậy thì chúng ta sẽ tự hóa được ác nghiệp. Điều rất là quan trọng bởi vì chúng ta khởi được cái tâm thanh tịnh để mà quán tưởng được cái điều đó thì chúng ta sẽ tăng trưởng được cái thiện nghiệp và sẽ tịnh hóa được rất nhiều ác nghiệp. So as we are Dhamma practitioner, so when we apply this theory object, when we practice Dhamma, so then everything is turned into which is really pure, as nothing is unpure, and then we are not correct negative karma. Like for example, if you thinking that somebody shouting you, so thinking, oh, that is sound of the mantra, then you can hear mantra, you are not hurting, you are not upset, you know. And somebody also wrong actions, like wrong attitude in thinking, oh, that must be inseparable from Guru Rinpoche or Jambhala. So then you can't think that wrongly in the Buddha, you know, because we turn into in the pure. So which is very, very important. And the ordinary our life. So our mind and our body always turn into negative ways. So then with knowing and without knowing, we correct so much negative karma. Là một hành giả thì ba cái điểm mà thầy vừa mới nhắc rất là quan trọng là thứ nhất là mình quán vũ trụ bên ngoài là tịnh thổ của ngài, chúng sinh bên trong là hiện thân của ngài và âm thanh thì là minh chú của ngài. Thì vì chúng ta quán được ba cái điểm này là cái điều rất là thanh tịnh và chúng ta sẽ không có gợi được một cái tâm nào là bất tịnh hết. Ví dụ như nếu mà có ai mà người ta làm cho mình, người ta nói những cái lời mà tổn hại mình thì mình sẽ không có giận, bởi vì mình nghĩ đó là minh chú của Đức Vua Rinpoche Thúc Nhị với lại Đức Bạch Thần Tài. Hoặc là có ai đó làm những cái điều sai trái với họ
thì mình cũng không có người ta làm điều sai trái với mình, người ta tổn hại mình, thì mình nghĩ rằng là họ là hiện thân của Đức BUDDHIST đối diện lại Đức Bạch Thần Tài. Thì thì chúng ta sẽ không có tạo cái ác nghiệp, và bằng cái tâm thanh tịnh đó chúng ta sẽ được rất là nhiều lợi lạc. Bởi vì trong cái đời thường này chúng ta lấy thân và tâm tạo rất là nhiều ác nghiệp, cho nên nếu chúng ta khởi phát được 3 cái điểm này, chúng ta áp dụng được 3 cái điểm này ở trong hành trì đó, ở trong cái quán tưởng hành trì của mình đó, thì mình sẽ rất là được mình sẽ có kết quả rất tốt, bởi vì nó đi từ cái sự thanh tịnh. Which is this three object is extremely important when we practice Dharma. You know, we call in Tibetan word Cheras. Cheras means like we are in order to go how to say that three different ways, directions. So it will be always be upper that ways. So as I said, so we never correct the negative karma, because we thought that ordinary human beings always have issues, you know, like wrong thoughts and the wrong projection and the wrong judgment. Then this can correct negative karma and also break samaya together. So therefore, which is pure is very, very important, pure mind. Like for example, you know, one of my teacher, because everything is too pure, you know, he never see any fault to anyone. When during his teaching, some young monks are very playful, you know. They sometimes throw small rocks each other. Sometimes hit his prayer table. Totally he never see, because with pure mind, you know. When we are impure, we can see always fault, always wrong, because this is our mind, you know. That is reason Buddha said, everything in your mind. So which is very, very important. So when he see even little young monks, they doesn't know how to wear monks' robes properly, but he always bow down. He said, just stay like that way. Even little monks, you know. He is a abbot of the one big university. He have thousands of monks, nuns follow him. But he always very pure. He said, Japsache and bow down, you know, that way. What a Japsache means? Refuge, you know, take refuge to Buddha Dharma Sangha. He always, because with pure mind. And then that can make everything change. So even whoever have anger, when see him, like turning to naturally, everything dissolve, you know. Ba điểm thầy vừa mới lại nhắc lại một lần nữa, 3 điểm phát triển này rất là quan trọng. Kiến tạng gọi là chia sâu sâu 3 cách để đi vào con đường pháp. Và nếu mà chúng ta không có tỉnh giác và không khởi phát được 3 cái sự tập trung, 3 cái sự mình gọi là ba cái sự quán tưởng này ở trong tâm, thì chúng ta sẽ nghĩ sai, làm sai và nói sai. Thì nghĩ sai, làm sai, nói sai, chúng ta sẽ tạo ác nghiệp, và từ cái việc tạo ác nghiệp đó ở trong cái pháp hội của chúng ta có thể gây ra cái chuyện là để samaya, có nghĩa là chúng ta để mối quan hệ mật thiết, gọi là cái mối tương quan mật thiết ở trong khi căn thường. Thầy kể câu chuyện là bạn thầy có một người bạn, ngài không có bao giờ thấy lỗi của ai hết. Khi cái vị này ngồi trước pháp tòa và giảng pháp, thì có khi là vị này bị điện đá, hay là có khi vị này bị xúc phạm bởi những cái lời nói khó nghe, nhưng mà vị này chưa có bao giờ khởi một cái tâm cái tâm này, vị này rất là thanh tịnh và chưa bao giờ khởi cái tâm là tiêu cực với bất kỳ những ai mà có những hành động như vậy đối với vị này. Và có một cái vị tăng, một cái chút điểm nhỏ, thậm chí là chưa có biết cách y nữa, nhưng mà vị này vẫn lúc nào cũng thức cũng chạy hết. Và thứ hai nói cái từ các suchi ở trong tiếng Tạng có nghĩa rằng là quy y. Cho nên là ở trong cái thực hành pháp mình khởi phát được cái tâm thanh tịnh này thì tất cả mọi thứ sẽ
which is very important. Think positive and also thinking pure mind, you know. I can tell you one negative and one positive story, you know. A long time ago in Tibet, there are two people always stealing, so then they are always nervous, thinking so much negative. When they went to robbery and stealing, and then after that they are stealing scalp too in the mountainside. And that evening, little bit also, how to say, moonrise, not a very dark. That other friend always thinking negative. So even somebody look at him, they think, oh, he's suspected, maybe they know he's stealing, all those kind of thinking. Then they went to, after that stealing, then they escaped to mountainsides. And they are kind of a little bit relaxed. And then he's so tired. And he said, oh, somebody chasing us, maybe they can kill us, always thinking negative. And then they slept there. Then after wake up, so what to say? Sometimes we heavy sleep and very well and coming white things from our eye. What call this? Coming from eye, white. Like, yeah, I don't know what call it. So he had big things coming here, you know. Then he wake in the front hand. He scared, jump, and the hillside. Then he died. Ở Tây Tạng thì có hai người ăn trộm, cùng ăn trộm. Thì kể câu chuyện về sự tích cực và tiêu cực. Thì nói trước về sự tiêu cực thì có hai người ăn trộm, có một người ăn trộm người ta nghĩ rất là tiêu cực, và khi họ ăn trộm rồi thì họ trốn vào trong cái vùng núi. Thì cái người này đó, bởi vì là mình ăn trộm là mình làm cái việc sai, cho nên là người này luôn mang một cái tư tưởng tiêu cực, là sợ là người ta sẽ dí mình, người ta sẽ bắt mình, người ta sẽ đánh mình, người ta sẽ giết mình. Và khi mà họ trốn vào trong cái khu núi đó mà không thì bắt đầu họ nghỉ ngơi một chút. Thì cái người nghĩ tiêu cực họ nghỉ ngơi một chút, và khi đó thì mắt họ bị chảy ra. Thì vì cái ghèn đó nó che, người này tưởng là có cái người đến để mà giết mình hay là bắt mình, thì người này hoảng sợ và bỏ chạy, và khi chạy như vậy người này bị té xuống núi rồi chứ. Story, you know. In my monastery, maybe 10 years ago, he's not a monk. He have family, you know, but sometimes to pray in monastery. But he have really extraordinary devotions to teachers. So sometimes when hailstorm comes, so some monks also, even they have no strong faith, you know, devotion. When they pray, they cannot stop the hailstorm. So he always stay in the downtown, not like nomad place. And during the summertime, very, very hot there. And same time, he offering Mahakala tea every morning. Like we have Mahakala tea here, tea cup. Offering his house very bad conditions. He had no really how to say balcony. Then upside he set up small altar in the upside, and then he set up Mahakala tea, because during that time weather very, very hot, you know. Morning if you offering tea, evening maybe everything dissipate because too hot, you know, slowly dissipate. But he every morning offering and afternoon tea, he thinking, oh, that Mahakala drink tea. He thinking really that no, maybe yes or maybe no doubt. But when sometimes that hailstorm comes, all the farms destroyed, you know, very strong. So when the direction he wanted chasing the mind, you know, and strong devotions.
hailstorm, like ice coming from it. But why he offer in the morning and in the evening no more tea in the cup, right? It's too hot weather. If weather is too hot, whatever you live outside, so slowly, how to say, disappear. You know? Like when you boil water, and slowly, less water. I don't know what to say. And when hailstorm, Yeah, when he pray, he can stop, and which direction he want to chase anyway, he can able to chase. Bị căng thẳng quá. Thầy kể một câu chuyện thực sự là ở khoảng 10 năm trước ở tu viện của thầy có một vị đó không phải là tăng, nhưng vị này có một cái tâm tín ngưỡng xuất thế gian rất lớn, và khi mà vị này ở trong nhà có một bàn trong nhà là vị này sẽ ở một cái bàn thờ ở bên ngoài nhà, và vị này rót trà nắng Cali vào buổi sáng. Khi mà mùa hạ trường thời tiết thật là nóng thì sáng vị này rót trà vào cái tách của trà của nắng Cali, và đến chiều thì cái tách trà nắng Cali đã không còn một giọt, trời quá nóng không bốc hơi đi, thì vị này nghĩ rằng là nắng Cali uống trà đó. Và khi mà mưa đá rớt xuống thì thầy cầu nguyện thì nó sẽ có nghĩa là tất cả những cái ước nguyện, những cái khởi tâm của vị này đều được thành tựu. Đó là cái sự tích cực. That doesn't mean Mahakala drank tea, you know. Even we can put upsize tea, hot weather time, like happy one. But he is very pure mind anyways. So that whatever he do, which is really affected. Thực ra không phải là cái Mahakala uống trà, nhưng vị này với một cái thân tâm thanh tịnh rất là lớn. Thành ra vị này nghĩ là như vậy, cho nên tất cả. So that reason, which is very important, even Guru Rinpoche, Pema Sambhava say. So whoever have made devotions, so Guru Rinpoche always in front with you, all Guru with you. Buddha Shakyamuni says also, so whoever may have a strong devotion and a belief, always with that practitioners, inseparable. Vì vậy trên cái tâm lý quan trọng như chưa có nói là bất kể hành giả nào có tâm lý tưởng ở trước mặt gì đó, thầy nói, và Đức Phật Thích Ca cũng có nói, thầy nói câu Kinh Tạng dài quá. Phật Thích Ca nói là bất kể những ai tin ta và có cái sự có tâm lý tưởng hướng về vị ta, và người đó luôn luôn có nghĩa. So here we are still New Year Eve, not the New Year yet. So Vietnam and South Asian. So today is already New Year. So I'm wishing to say very Happy New Year, all of you. So 2020 is a tremendously very difficult year for all of us. Dạ, thầy chào buổi sáng pháp hội ạ. Ở tại Mỹ này thì thời điểm của ngày hôm nay vẫn chưa có là thời điểm của năm mới, vẫn còn là ngày 30 gần cái thời khắc giao thừa. Còn Việt Nam thì đã là năm mới rồi, và thầy chúc cho tất cả pháp hội năm mới an lành. Năm 2020 là năm rất là khó khăn. But 2020 is already past, so don't worry. Past is already past. So now 2021 coming, already come. So we all make new resolution.
năm 2020 là năm khó khăn, nhưng mà thầy nói là mình đừng lo lắng. Năm 2020 đã qua rồi và năm 2021 đang đến, chúng ta sẽ có những cái giải pháp mới. So, which is very, very important. And the first day of the new year, individually, all of us, we can make new resolution and positive, and also dream positive. Cái điều rất quan trọng là ngày đầu năm của năm mới thì mỗi người trong chúng ta đều có những sự làm mới và cần khởi ước những cái nguyện ước tích cực. So beginning year of first day of new year, so whatever we do, so then accordingly our culture or spiritually, so think, and the rest of the year like going to that ways. Vào ngày đầu năm, mỗi việc làm của mình tùy theo văn hóa của từng nơi thì mình nguyện ước như thế nào thì những cái thời gian còn lại của trong năm mình cũng sẽ làm như vậy. So accordingly, we are Dharma practitioners. So what we need to do new resolution. So from start today, our definitely do whatever requirement into the Dharma, especially our generating and bodhisattva mind, and I can develop compassion and the wisdom and the Samten, so that can, may I pray all limitless sentient beings until reaching enlightenment. I can practice very diligently, beneficial to all other sentient beings. Và chúng ta là hành giả, cho nên cái điều quan trọng là chúng ta khởi cái ước nguyện trong cái năm mới này phù hợp với lại những cái mục tiêu của pháp Phật. Chúng ta sẽ khởi những cái nguyện ước là phát triển cái lòng từ bi, trí tuệ, và mình sẽ khởi phát cái tâm Bồ đề. Mình nguyện là từ nay cho tới khi mình vào quả giác ngộ, mình sẽ vì tất cả chúng sinh mà hành trì để mà đưa chúng sanh vào cái quả vị. So why I'm saying this? Because when we are Dharma practitioner or not a Dharma practitioner, extremely important motivation. So when we carry right motivation with the generating bodhisattva mind, and particularly in the new year and the beginning of the day, so when develop that ways, so accordingly rest of the year, so also train to that ways. So that is a very, very important time and a very, very important day. Tại sao thầy nói như vậy là bởi vì cho dù là chúng ta là giả hay không phải là hành giả, rất quan trọng là mình khởi phát cái động cơ. Chúng ta khởi phát cái động cơ tu học với lại tâm Bồ đề, đặc biệt là trong cái ngày đầu năm, thì được khắc những cái ngày còn những cái thời gian còn lại trong năm đều sẽ được như thế. So individually, all of us, we can make strong vows. And when we have strong vows which generate a bodhisattva mind, so that can make everything which is very, very strong, undestructible, unshakable. Mỗi người chúng ta hãy lập nguyện, hãy lập một cái nguyện mạnh mẽ là khởi phát tâm Bồ đề. Cái nguyện khởi phát tâm Bồ đề này nó sẽ trở nên là rất là mạnh mẽ và vĩ bàn. So that is very, very important, and you can also really see. So when we have a right motivation with the generating bodhisattva mind, so even I can say, like you are middle of the night, so very keen to hear and very keen to learning. Without the sila, you can still also pray, practice together. Because accordingly this right view with the generating bodhisattva mind, then you are
strongly into the Dharma. Dharma and our mind dissolve into each other. Thầy có thể thấy rằng là Pháp hội Việt Nam chúng ta với một cái tâm Bồ đề rất là mạnh mẽ và với lại một cái chí nguyện rất là trong sáng, thì Pháp hội Việt Nam chúng ta không có quản ngại là giữa đêm khuya rất là nhiều ngày đều đã theo thầy để học pháp, dù cái thời cách mà thầy hành trì ở đây nó không phải là cái giờ đúng của Việt Nam. Thầy có thể thấy cái ý chí đúng đắn và cái tâm Bồ đề với lại cái tâm hướng pháp của đệ tử mình như thế, thì với cái động cơ này, pháp sẽ tan nhập vào tâm của hành giả, và tâm của hành giả sẽ bất nhị với pháp và sẽ đi vào được cái sự chứng ngộ. That reason, I'm really proud of all of you. So how much putting effort into the Dharma, how much really can to Dharma. My wishing, my prayer, especially this New Year, so you can continually practice that way, so that can be beneficial to many limited sentient beings. Thầy tự hào về tất cả chúng ta về cái tâm hướng về pháp, cái tâm kính ngưỡng đạo sư và dòng truyền thừa. Thầy nguyện cho cái tâm này nó mãi mãi lan rộng và sẽ làm lợi lạc cho tất cả chúng sinh. So also same time, I wishing my prayer, but anyway, tomorrow I need to say New Year, you know, here not New Year. So really, my wish, my prayer in our California, Chuling Foundation. So no doubt we have now so beautiful place with the Gopong and everybody support, put effort together. So we have no doubt nobody can give bad comment, you know, always good comment. We can see, like, and actually, and I don't know you can feel or not. In myself, I stay here and I go other place, totally different, you know. When I stay here, my mind naturally very calm, very easy to practice, very easy to meditation. So I feel like this because there's I believe this is not just like ordinary way as fine, you know. Normally I will ask Gopong, so never ever think set up center, too much problem, too much hassle, you know. But she also doesn't know, and also I don't know why I accept, you know. But beginning sometimes very difficult, but we all put hand together and we all practice together. Like for example, Vietnam is good, you know, so they're not extremely doing very well. So my wish, my prayer, we can also practice it that way. And like this, our group is a practitioner group. Và đặc biệt với lại đệ tử ở Cali, Chuling, thì mình đã được một cái nơi hành trì khá là khang trang, và không biết là các anh chị mình có ai đã từng nghĩ lại đây mình có cảm giác hay không, nhưng mà thầy thì thầy có cảm giác là ở đây mang đến sự rất là an lành và tỉnh giác. Như là buổi sáng mà thầy thức dậy đó thì lập tức là cái năng lượng tỉnh giác đó nó tràn ngập, và thầy có thể rất là dễ dàng để mà hành trì, để mà thiền định. Và thầy cũng tin đây không phải là cái cảm giác của thế gian, nó không thuộc về thế gian. Thầy cũng chia sẻ một chút là khi mà cái người đi mua cái trung tâm đó thì người ta không có biết rằng là tại sao người ta làm như vậy, và thầy nói rằng là thầy cũng không biết là tại sao thầy lại chấp nhận cái việc là set up cái trung tâm. Thì đây thầy tin là cái điều này là một cái dấu hiệu rất là ưu tốt, rất là cát tường, và đặc biệt là Pháp hội Việt Nam đã tu hành rất là tinh tấn, thì thầy mong là mình sẽ duy trì và mình phát huy hơn nữa những cái điều này. So anyway, we can talk about tomorrow, okay? And like all those things, so which is very, very important. And now especially we have all this holy object, so which is sponsored by
Kamishi family, and also as a Ishidorje, and a number of students. So we have already this holy object. So fully consecration, there are so many precious blessings and relics and everything already. So we have an object as enough, and then place also good enough. So later when we have open this prayer halls completion, so then probably more students and more practitioners. Dạ, thầy nói là bây giờ thì ngày mai ngày mai thầy sẽ nói tiếp, và thầy nói rằng là hiện bây giờ trên bàn thờ của mình đó, mình đã có rất là nhiều những cái biểu tượng, những cái tượng Phật thiêng liêng được cúng dường từ gia đình của anh Malaysia, anh Drupju và một số các đệ tử khác. Hiện bây giờ mình đã có tất cả những cái pháp, những cái đồ cúng dường rất là đẹp và xá lợi. Thầy hy vọng là trong thời gian tới, khi mà cái chánh điện lớn của mình được hoàn thiện thì sẽ có nhiều đệ tử đến để mà hành trì, để mà đi Phật pháp. So I wish, I pray to all of you very, very happy New Year, and this New Year will bring very, very fortunate, thanks to all of you. Dạ, thầy nguyện cho tất cả chúng ta một năm mới an lành, hạnh phúc và may mắn. I pray, I wish all wishes fulfilled and all your dreams come true. Thầy chúc cho tất cả đệ tử mọi ước nguyện đều thành tựu. So, which is very important, as I said in the beginning here, you can wishing, good wishing. Of course, nobody can bad wish, good wish. So, now you can individually wishing. So, may I wish my Dharma practice flourish 10 directions, and may that can beneficial to all limitless mother sentient beings, wishing to taking enlightenment. So you can wishing that. Dạ, có thể ước muốn thanh tịnh là nguyện cái sự học và hành trì của mình được tỏa rộng bốn phương, nguyện cho tất cả chúng sinh đi vào quả giác ngộ. So may that wish can wish you fulfilled, and good health, and a long life, and of course prosperity also. Nguyện tất cả nguyện ước được viên thành, thịnh vượng, trường thọ. So that reason now we pray together with Ashi pray 3 times, okay? Dạ, đó là lý do mà bây giờ mình sẽ tụng với nhau cái bài nguyện 8 đức. We call this offering, so, okay? So offering. So means generally, which is earning accumulation merit. So when we have true accumulation merit, actual and imagined. Nghi thức mình vừa thực hiện thầy gọi là cúng sốc. Cúng sốc là để tăng trưởng, để tích tụ công đức. Công đức mình có 2 loại công đức, mình tích tụ công đức qua 2 thể dạng. Thứ nhất là quán tưởng và thứ hai là thực tế dân cúng. So we know all the sentient beings, nobody wishing to suffering, always having good life, wishing to. But however, we wishing is a positive ways, but most time doing is which is negative ways. So then that negative can cause our result. We are always suffering.
So we aim to be good health and good conditions. So we need in order to earn accumulation merit. Dạ, thầy nói là tất cả chúng sinh không ai muốn khổ, ai cũng muốn hạnh phúc hết, ai cũng mong muốn những điều tích cực, nhưng cái hành động của mình thì lại đi về hướng tiêu cực, cho nên vì vậy mà cứ vướng mãi ở trong cái cảnh khổ. So why we need on accumulation merit? So accumulation merit is source of the really happiness. Tại sao mình phải tích tụ công đức? Bởi vì công đức là nguồn của hạnh phúc. So when you have a full of the accumulation merit, so even without working very hard, so always comes naturally into your hand. Dạ, khi ta đầy đủ công đức thì ngay cả khi không cần phải cố gắng nhiều thì tất cả những cái điều kiện tốt đẹp cũng sẽ đến với ta. Because that is source of the accumulation merit. Dạ, đó bởi vì là cái nguồn phước đức, cái công đức của ta đủ. So when we have no accumulation merit, so you can see no matter how much you try hard, so always very, very difficult situation and financially. Không có đủ phước thì ta có thể thấy là bất kể như thế nào, chúng ta đều bị cố gắng như thế nào, chúng ta đều bị vướng trong cái cảnh rất là khó khăn, vất vả. So accumulation merit means not only one ways, we can do many different ways. Tích tụ công đức không chỉ là một cách để tích tụ, mình có rất là nhiều cách để tích tụ công đức. So we can offering super gems, 7 water bowls, or offering food, flower, music, much as we can offering to super jewels. So even we don't have all those capability, but we have two ways, actual and imagined. Dạ, cúng dường mình có nhiều cái cách tự công đức, ví dụ như là cúng dường tam bảo bằng 7 chén cúng, 7 món cúng dường, hay là thực phẩm, hay là nhã nhạc và tất cả những cái khác. Và mình còn cái cách nữa là như thầy vừa nói đó, là mình tích tập công đức qua cách quán tưởng những cái phẩm cúng này. Actual offering, all those things we offering is actual. Imagined, so you don't need to think, oh, I'm really poor, I don't have anything to offer. That's not true. So with your pure mind, outside universal, inside all the good things belong to you. You can mentally offer to triple gems. Thực phẩm dân cúng, đó hồi nãy thầy vừa nói là thực phẩm dân cúng thực tế, và thực phẩm mình dân cúng ở trong quán tưởng thì mình không thể nói rằng là ồ tôi nghèo quá tôi không có gì để dân cúng. Mình có thể quán tưởng toàn bộ vũ trụ bên ngoài và tất cả những thứ bên trong biến thành những cái phẩm mây cúng dường trùng điệp dâng lên Tam Bảo. So then especially we talk about offering soul. So when we offer an altar after blessings or the ritual prayer, so this is not longer just ordinary biscuits and the lollies, all those, so turn into extraordinary blessing, which is called so and siddhis. So when we, with the pure mind, when we able to receive that, so we will receive extraordinary siddhi, like when you practice Dharma. So you can see like, oh, I believe only Dharma, and so competent. And then you can practice very diligently. You can develop your devotion and compassion. So that extraordinary siddhi. Đặc biệt là phẩm cúng sốc được dân cúng lên sau khi mình đã gia trì vào phẩm cúng. Sau khi đã gia trì vào phẩm cúng thì phẩm cúng này trở thành không chỉ là những cái kẹo, những cái bánh bình thường, mà đó là những cái phẩm cực kỳ là nhiều và thanh tịnh để dâng lên cúng, và đó gọi là cái thành tựu để đạt được những kết quả xuất thế, cũng như là khi ta thực hành pháp. Thì khi mà ta thực hành pháp, ta khởi phát được một cái tâm tín ngưỡng
cùng với lấy lòng từ bi thì tâm của ta sẽ hòa vào pháp và sẽ đạt được thành tựu xuất thế gian. So when you receiving salt, eating salt, so consider that way. So then we, in order to receiving source of blessings. So then ordinary siddha, when you receiving after blessing, this is salt, practice Jambhala, so whatever you wishing, your job, everything which is smooth, coming naturally, even ordinary, and all the things. So this which is called ordinary siddhis. Dạ, khi ta ăn cái phẩm cúng sóc thì là qua ta quán tưởng như thế thì tất cả những cái được gia trì xuất thế gian ở phẩm cúng sóc chúng ta sẽ ăn vào và chúng ta sẽ như là được cúng sóc ở trong cái nghi thức cúng lễ của Jambhala, thì mình sẽ mong mỏi tất cả những cái thành tựu của mình, ví dụ như là sức khỏe hay là những thứ khác, thì đó là những cái thành tựu thế gian. So after when we eat and salt, we can collect a little bit back to after leftover. This is called lama. Lama means this giving generosity to unfortunately rebirth, like for example hungry ghost and local deities. Individually, all those land and tree and plant have on their honor, but because our ignorance can cover, we cannot see, So we think this place belong to us, but they have individually on their honor. And when we make a landscape cutting tree, we entirely damage their house, their even body, cut legs, arms. But with our ignorant mind, we cannot able to see. So when we offer this lama, so that can pacify whoever may have those kind of conditions, suffering, miserable situation when we making, so that can able to help to purify, and when they're receiving, they can liberate it. Dạ, khi mình ăn xong, cái ý nghĩa của việc khi mình ăn xong mình để lại một chút cái phần ăn của mình vào trong cái dĩa thì thầy gọi là lama. Cái điều này nó có ý nghĩa là bố thí rộng rãi cho tất cả các chúng sanh bị vướng kẹt. Mặc dù mình không thấy họ, nhưng mà họ có cái chủ của họ hết. Ví dụ như là khi mình có những cái chúng sinh mà họ sanh ở trong thân cây mà mình không biết, mình chặt ngang cái cây thì cắt đứt cái mạng sống của họ và họ vướng kẹt ở trong cái đau khổ đó rất là lớn. Thì khi mà mình bố thí cái phẩm cúng sóc này cho họ và họ nhận được cái phần mà mình bố thí ra thì họ sẽ được giải thoát. So after that, there's a talk, okay? There's after the talk offering. There's really many. So when I'm student, many student and online. So that's so you can thinking and mentally you receiving siddhis. And then you can think eating salt also. Thầy đã giải thích về ý nghĩa của việc cúng sóc. Thầy có thể thấy rằng là một cái số lượng đệ tử rất là lớn ở Việt Nam là 88 vị, 88 người vô online bây giờ. Thì thầy nói rằng là mình có thể quán tưởng là mình ăn cái phẩm cúng sóc này và mình nhận được những thành tựu. Not only Vietnam, also I can see in Boston. Here are some students also. Dạ, thầy nói có các anh chị ở Boston ở đây và ở Việt Nam thì thấy là có trung tâm của Sài Gòn, các anh chị tập trung trên đó. Okay, so now we start empowerment, okay? Dạ, bây giờ thì mình bắt đầu nhận quán cảnh về Bạch Thần Tài qua Samten. Yeah, these 3 days when we practice pray together. White Jambhala. White Jambhala is extraordinary. This, as I told you, this especially this prayer, this sadhana, so which is very, very strongly connected to our monastery. 3 ngày vừa qua, thầy đã thực hành cái nghi quỹ Bạch Thần Tài, cũng như thầy đã giải thích thì cái nghi quỹ Bạch Thần Tài này
và Đức Bạch Thần Tài có một cái kết nối rất là mạnh mẽ với tu viện của thầy ở đây thầy. So when this sadhana Terma means many different treasure, you know. From mind treasure we call scar treasure, and from rock and water and the earth. So this is coming from coming from a rock. This treasure. This Tertun called Chujadoje and Kagyu one lama. So when he find this treasure terma, so then this honor is given to his eminence Aten Rinpoche. He pointing to. Samten Bạch Thần Tài này khi như thầy đã nói là được những cái vị khai mật tạng khai quật thì cái kho tàng mà khai quật mật tạng chúng ta có nhiều lắm, ví dụ như mình có cái kho tàng về tâm, kho tàng mật tạng tâm, kho tàng mật tạng về đất, còn cái sadhana của Jambhala thì thuộc về kho tàng mật tạng của đá, tức là và khi mà cái vị khai quật mật tạng đó, cái tạng gọi là Dechen đó, ngài là Drupju, và khi ngài phát hiện ra cái mật tạng này, cái mật mà ngài khai quật ra thì ngài mới chỉ định và ngài trao truyền cho ngài Aten Rinpoche của tu viện thầy. So normally when Teton give honor and pointing to Lama, this is not just ordinary, you know. So they need like protection, and also have like Guru Rinpoche or Buddha have also protection to do that, you know. All those combine together and then give. When they give that Aten Rinpoche true, then Aten Rinpoche after that he accepted that, and also he did. And Jambhala, this white Jambhala practiced like around I think 10 or 15 years solitary and a silent retreat. And then when he practiced like countless number, you know, and that many miracle things also comes during that time. Dạ, khi vị khai quật mật tạng trao truyền cái kho tàng mật tạng này cho Aten Rinpoche, cũng như là tất cả những cái việc trao truyền khác, thì đây không phải là cái sự trao truyền ở trong cái hình tướng của thế gian bình thường, mà đây là sự trao truyền có cái sự gia trì và giữ gìn của tất cả chư Phật, chư Bồ Tát, chư Hộ Pháp và tập hội và tập hội chư Phật Bồ Tát. Thì khi mà ngài Aten Rinpoche nhận cái sadhana này thì ngài đã lập tức nhập thất 10 đến 15 năm tịnh khẩu, thầy không rõ lắm là 10 hay 15 năm đó, và ngài đã trong cái thời gian ngài tịnh khẩu và tu tập cái sadhana này thì ngài đã nhận được rất là nhiều những cái dấu hiệu khác thường. So what kind of miracle things happened during in Tibet when he practiced? So during the winter time, so normally you cannot able to see during the winter time raining because of cold weather, always -19 or 18, and when snow, always snow, no raining, and the raining is not just like water, also oil raining that time. And the same time, like grow up barley seed and ground. Normally winter time you cannot able to find, no matter how many hours you drive or walk, one piece of green grass. So grow up barley seed. See, many people came. All those kind of miracle signs happened like that time. Barley seed, Phụng không biết dịch tiếng Việt là gì, cái cây barley seed. Grow up barley. Dạ, barley, cốc. Khi ngài Aten Rinpoche hành trì nhập thức và hành trì sadhana Vaissamala Bạch Thần Tài thì có những cái dấu hiệu rất là khác thường xảy ra.
vì mùa đông thì không thể có mưa được, trời rất là lạnh, nhưng lúc đó đã có mưa dầu và mọc lên cây Bali. Vì là mùa đông thì nó chỉ có tuyết thôi, nó lạnh, rất là lạnh, nhưng mà cái dấu hiệu cát tường đã xảy ra là mưa, mà mưa không những mưa mà là mưa dầu, và cây Bali mọc lên từ đất. And during that time when Aten Rinpoche prayed and practice that bless and pure, so in that blessing this long life nectar, also I put it here today, you can also receive. Trong thời gian Ngài nhậm chức thì Ngài gia trì vào thuốc và Ngài gia trì vào trong thành các nước cam đồ trường thọ. Thầy có cái loại đó ở đây hiện nay cho mình. So that means lineage, very, very important, okay? We call unbroken lineage. So unbroken lineage, this is coming from through that way, transmission, teaching, initiation. So then blessed already exists there. If this lineage already broken, so then blessing not longer exists. So that's the reason our lineage is called Golden Rosary, unbroken lineage. Điều đó rất là quan trọng. Điều đó có nghĩa rằng là cái dòng truyền thừa của mình không có gián đoạn từ việc giảng dạy, gia trì, tụng niệm, mà tất cả những cái thành tựu của chư tổ vẫn còn trao truyền và giữ nguyên cho đến ngày hôm nay. Nếu dòng truyền thừa đã gãy đổ thì sẽ không có những cái lực gia trì như vậy. So now actual empowerment during that time, firstly when we offering mandala, so you thanking your past, present, future, all your accumulation merit, and whatever we have richest things, offering to entirely Lama and the inseparable with the Guru Rinpoche and the white Jambhala with the mandala offering. Cái vấn đề thực tế là mình quán tưởng là mình dân cúng Bạn Đà La. Khi dân cúng Bạn Đà La, mình quán tưởng rằng là công đức ba thời quá khứ hiện tại vị lai của mình dân cúng lên đạo sư của mình bất nhị với đại đức Liên Hoa Xanh và bất nhị với đại đức Bạch Thần Tài. So after that recosting, giving empowerment. What empowerment means? Empowerment means when you receive this blessing, you can entirely able to practice this sadhana, this mantra, and then you have power, authority, whatever we call it, you can practice, and the giving this blessing and knowledge. Sau đó mình sau đó mình thỉnh ban quán đảnh, sau khi ban quán đảnh thì mình nhận được lực gia trì, và từ đó mình có thể thực hành sadhana này với đầy đủ gia lực và kiến thức. So when you recosting that and this Tolma and inseparable with the Guru Rinpoche Pema Sambhava and the white Jambhala and all the long life Buddhas and the prosperity, all the that is inseparable with the Guru Rinpoche and the Lama and this Tolma. When touching your forehead, so you can receive Nirmana Kaya initiation, so that can purify your body part obscurations, negative karma result. Khi nhận quán đảnh Tô Ma thì mình quán tưởng là đạo sư bất nhị với lại Đức Liên Hoa Xanh và Đức Jampal. Và khi mà Tô Ma được chạm vào trong cổ mình thì mình quán đảnh là Đức Phật Trường Thọ và tất cả tập hội chư Bổn Tôn Trường Thọ, thịnh vượng, tất cả chư Phật Bồ Tát bất nhị với Tô Ma. Khi Tô Ma đó chạm vào cổ mình, tất cả những cái nghiệp mình gây ra bởi khẩu,
ba đời được tịnh hóa và mình thành tựu được hóa thân. So when you're receiving Nirmanakaya initiation, so you can thinking that embodiment of a body initiation, so that can help you, like you are turned into indestructible. Like sometimes when we don't have that kind, and then we do something, we always nervous and terrified. Not like this. So even you need to talk something in the lecture, and 100,000 people in front, you like very competent, very strong, that kind, and you can receive, you think. Khi nhận quán cảnh này thì mình thấy là mình là hiện sơ thân của cái sự tinh túy trong suốt và không còn những cái vấp váp ở trong cái giao dịch thế gian bình thường. And secondly, when there's Dharma touching into your throat, so you can thinking is receiving secret initiation, and also purify our speech parts, obscurations, negative karma resort, and also receiving speech initiation. Xin lỗi pháp hội hồi nãy Phụng dịch sai. Lần đầu tiên là chạm trên trán thì mình tịnh về thân nghiệp, mình nhận hoán cảnh về hóa thân. Thứ hai khi tôi va chạm cổ, mình tịnh ác nghiệp về khẩu nghiệp. So after that, you can imagine now your voice turn into like 60 violence voice. So turning, you singing song, whoever can hear, and also hearing liberation, and then like turn into very beautiful, like and the Saraswat voice, violence. Và mình quán tưởng là giọng của mình trở thành âm vang của sống của diệu âm. Ví dụ như mình hát hay là mình đọc ra một cái gì đó thì chúng sẽ nghe được, đều là để thấy. So after that third time, Dharma is touching into your heart. So you can think in body, speech, mind initiation. So then that is turned into like embodiment of a mind initiation. And now receiving Nirmanakaya, Sambodhakaya, and Dharmakaya initiation. Khi tôi ma tặng chạm đến tim thì mình quán là thân khẩu ý của mình đều tất cả nghiệp ở thời quá khứ đều thanh tịnh, mình nhận được quán cảnh của pháp thân, hóa thân và báo thân. And the same time you can think now purify body, speech, and mind, particularly complete purify all the three poisons. Và ngũ độc của thân khẩu ý của ba đời quá khứ hiện tại vị lai đều được tịnh hóa. And when purify three poisons, so you receiving five wisdoms initiation. Khi tịnh hóa ngũ độc mình nhận được ngũ trí. And the same time during that time, then all the long life empowerment, five deities again giving you initiation, long life. So then you are turning to, you can imagine, which is deathless. Năm bổn tôn trường thọ, lúc đó mình quán tưởng là năm bổn tôn trường thọ sẽ đang quán cảnh cho mình và cho mình sự trường thọ. And the same time again you can visualization Guru Rinpoche Pema Sambhava and the white and Jambhala, forehead and the throat and the heart, white light, red light, and the blue light dissolve into your body, speech, and mind. And they can again purify past, present, future, obscuration, negative karma, particularly in the three poisons. Lúc đó mình quán tưởng là Đức Liên Hoa Xanh bất nhị với lại Đức Bạch Thần Tài từ trán của Ngài phát ra ánh sáng trắng, cổ của Ngài phát ra ánh sáng đỏ và tim của Ngài phát ra ánh sáng xanh dương. Ba luồng ánh sáng này chạm vào trán, cổ và tim của mình, tịnh hóa tất cả các ác nghiệp, ác chướng của ba đời quá khứ, hiện tại, vị lai và tịnh hóa ngũ độc trong thân mình. When you receiving Tirikaya's initiation, so may that can beneficial too. Now this is seat, this is session,
this practice time, so may I realization in Mahamudra stage. Khi nhận ba quán đảnh sanh hóa thân, tánh thân và pháp thân, thì mình nguyện rằng là với cái sự quán đảnh này mình sẽ đạt được đại thù lớn. Okay, so now mandala, okay, a short mandala. Dạ bây giờ thì cũng như mandala.